Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi rửa mặt vào ban đêm, cô bé bên kia cửa gửi tin nhắn cho tôi. Chị ơi, tôi sợ bố tôi bắt tôi thức dậy vào nửa đêm để ăn bí ngô. Tôi cười hỏi, bạn không thích ăn bí ngô? Không phải là bố lén bỏ thuốc rồi. Hắn cắt đầu mẹ và em trai, cho vào nồi nấu. Nói là đang cắt bí ngô. Nấu bí ngô cho tôi ăn. Tôi giật mình, gọi nhanh và hỏi cô ấy đừng đùa với chị gái. Những gì bạn nói có đúng không? Cô bé gửi một video. Nó được chụp từ phòng ngủ về hướng nhà bếp. Bên ngoài tối lắm. Trước bếp ga có 3 nồi hầm. Hấp dẫn. Một bóng đen cao lớn huýt sáo. Dùng thìa khuấy nồi. Một bên khuấy một bên đếm một của bí ngô. Khi 2 của bí ngô đến món thịt hầm thứ 3, hắn nhìn xuống một cái. Còn một của bí ngô nữa, ở đâu? Sau đó hắn nhìn về phía phòng ngủ. Video dừng lại. Tôi gửi tin nhắn cho cô ta ngay lập tức. Tôi sẽ gọi cảnh sát cho bạn. Gọi nghiệp vụ lên đây. Tôi đã gọi cảnh sát trước. Lại đi liên hệ với nghiệp vụ. Kết quả là vì lần trước tôi phản ứng với nghiệp vụ, nói xử lý rác thải cộng đồng không kịp thời, bởi vì quá lớn đã cãi nhau với họ một trận. Nghiệp vụ không trả lời điện thoại của tôi. Sẽ mất một lúc để cảnh sát đến. Bên kia nghiệp vụ tôi lại không liên lạc được. WeChat cũng không trả lời tôi. Cô bé gửi tin nhắn. Tôi lén trốn đi. Bố đang tìm tôi. Tôi trấn an cô ta trốn xong rồi. Điện thoại chuyển sang im lặng rồi. Không đợi chú cảnh sát đến. Mê mơ. Tôi đang ở trong tủ quần áo. Mỗi lần trốn ở đây, bố tôi không thể tìm thấy tôi. Tôi đã gửi một tin nhắn trong nhóm chủ sở hữu của 7 tòa nhà. Nghiệp vụ có không? Không ai quay lại giờ này. Mọi người đều ngủ rồi. Tôi lại hỏi ai có thể giúp tôi liên hệ với nghiệp vụ. Vừa gửi đi không lâu, trong nhóm có người hỏi tôi có chuyện gì vậy, đại đó có việc gì không? Là anh Phong sống bên cạnh. Trước đây tôi có tranh chấp với nghiệp vụ, bị đến nhà bắt nạt Phong ca không thích. Giúp tôi tôn trọng anh ấy. Tôi đã không nói thật với anh ta, theo tính khí của hắn. Tôi sợ anh ta đi thẳng đến cửa đối diện xảy ra chuyện gì đó. Tôi do dự một chút, có chút tình huống. Tôi muốn nghiệp vụ lên xem. Phong ca nhiệt tình nói chuyện gì vậy? Bạn nói với tôi, nếu thuận tiện, tôi sẽ xử lý cho bạn. Sau đó trong nhóm lại có người nói câu, mọi người đều là hàng xóm, có chuyện gì thì nói đi. Không được, tôi đi qua một chút. Người nói chuyện là Hắc Dương. Nhìn, hắn là cửa đối diện của tôi, vừa mới cắt đầu vợ con. Khi bí ngô nấu chín, Hắc Dương hỏi tôi nói chuyện. Hàng xóm gọi nghiệp vụ làm gì? Rắc rối quá, nó sẽ làm phiền tôi. Các con tôi đều ngủ rồi, đánh thức họ thì không tốt đâu. Nếu là chuyện nhỏ, tôi sẽ giúp bạn xem liệu pháp cuối cùng. Hắn lại rất nghiêm túc hỏi một câu, bạn có nghe thấy gì đặc biệt không? Phải lên nghiệp vụ. Tôi nghĩ rồi, làm thế nào để tạo ra một lý do hợp lý, chống lại sự nghi ngờ của người bố đối với tôi. Lý do này cần hợp lý đến mức nghiệp vụ phải lên, cho nên không thể là bóng đèn hỏng, điều nhỏ như điều chỉnh điện. Suy nghĩ một chút, tôi bình tĩnh đến mức khí tự nhiên của nhà tôi dường như bị rò rỉ. Trong nhà có mùi nghiêm trọng như vậy, tôi sẽ đến ngay. Hãy để nghiệp vụ đến, tôi cũng không chắc có phải không? Hắc Dương lạnh lùng nói không cần làm phiền nghiệp vụ nữa. Tôi sẽ đi xem giúp bạn. Nếu nó bị rò rỉ, sau đó yêu cầu nghiệp vụ tắt van đường ống, không mất nhiều thời gian đâu. Tim tôi đập thình thịch. Hắc Dương lại hỏi hàng xóm sao không nói chuyện. Mở cửa đi, tôi đang đến đây, đừng hoảng sợ. Hắc Dương tự hỏi chuyện gì đã xảy ra. Rò rỉ khí gaxi không phải trò đùa. Lúc này chị Mai ở tầng dưới đột nhiên nói chuyện riêng với tôi. Bạn đang nói dối à? Bạn gọi nghiệp vụ lên đây hoàn toàn không phải là tự nhiên. Rò rỉ không khí, bạn có nghe thấy không? Nghe gì? Bạn đừng giả vờ là gia đình 5 người đối diện với bạn. Vợ chồng 2 người có 3 đứa con. Họ sống trên lầu tôi. Vừa rồi rất to. Đó là âm thanh cắt xương. Bùm, bùm, tôi vừa bị đánh thức. Mới thấy bạn gửi tin nhắn trong nhóm. Tôi trả lời cô ấy ngay lập tức. Bạn nói đúng, tôi muốn nghiệp vụ lên đây. Không phải vì khí tự nhiên. Tôi đang tắm. Bên kia cửa có động tĩnh gì tôi không nghe rõ. Nhưng cô bé nhà họ nói chuyện riêng với tôi. Nói rằng bố cô ta đã giết em trai và mẹ cô ta. Đầu được cắt ra và hầm như bí ngô. Bên chị Mai cho thấy nó đang được nhập. Phải mất một thời gian dài mới gửi được một tin nhắn. Giống như những gì cô ấy có thể làm. Đừng quan tâm nữa, chờ cảnh sát tới. Bạn cũng không thể giúp gì được. Tôi hỏi. Bạn có biết gì không? Chị Mai lại do dự một lát nữa. Cho bạn xem đi. Sau đó bên kia gửi video đến đây. Trong video là Hắc Dương bên kia cửa. Đêm, hắn cầm dao đứng ở hành lang tầng 5 dưới nhà.
nhìn thẳng vào mắt mèo. Sợ hãi. 2 tháng trước. Lúc đó bạn vẫn chưa đến, anh ấy nói tôi gõ cửa nhà anh ấy vào ban đêm, hắn không ngủ được. Thật sự là có bệnh. Cầm một con dao trước cửa nhà tôi, muốn chém chết tôi. Sau đó nghiệp vụ đến và đưa anh ta đi. Đã báo cảnh sát. Cảnh sát nói anh ta bị bệnh tâm thần. Gửi đến bệnh viện tâm thần rồi. Sau này vợ anh ta đi nghiệp vụ mở giấy chứng nhận. Lại trả lại rồi. Thái quá. Tuần trước vợ anh ấy đến xin lỗi tôi. Hứa với tôi là anh ta đang uống thuốc. Tâm trạng ổn định hơn nhiều. Sẽ không bị bệnh nữa. Tôi nói con gái anh ấy nói với tôi, bố nó lén bỏ thuốc. Không có gì ngạc nhiên, nhưng uống hay không uống thuốc đều là một mối nguy hiểm tiềm ẩn. Không biết nghiệp vụ nghĩ gì. Và đưa ra giấy chứng nhận để vợ anh ta đưa anh ta về. Điều này không gây rắc rối cho chúng ta sao? Ngoài ra còn có một kẻ tâm thần sống ở cửa đối diện. Chuyện lớn như vậy sao nghiệp vụ cũng không nói cho tôi biết? Chị Mai phàn nàn họ mới không nói đâu. Chỉ biết thu phí quản lý nghiệp vụ. Trước khi bạn đến, một cô gái sống một mình đã chết. Bạn cũng không biết. Ba hàng xóm của anh ta cứ ném rác trước cửa nhà anh ta. Hắn cãi nhau vài câu. Kết quả là người phụ nữ đó trực tiếp rút dao giết anh ta. Cô gái kia chính là nhìn thấy nghiệp vụ đi lên. Cửa mới mở. Bị giết trước mặt nghiệp vụ. Bạn mong đợi những kẻ này. Làm sao họ có lương tâm? Ngoài ra, không phải tôi đã cảnh báo bạn sao? Tránh xa cái cửa đối diện ra. Bạn vẫn chơi tốt với họ. Cô gái nhỏ đều khôn ngoan. Gửi tin nhắn cho bạn. Để bố nó thấy. Cũng không thể giết bạn. Lưng tôi lạnh. Đó là khi tôi mới chuyển đến. Nhà vẫn chưa có gaxi. Họ mời tôi đến nhà ăn tối. Ăn chút súp bí ngô. Chờ đã, súp bí ngô. Tôi đã gửi lịch sử trò chuyện trên mạng. Đồng tử co lạnh. Lắc nhẹ hỏi chị Mai. Bạn nói là một gia đình bao nhiêu người? Không phải 5 người. Bạn có nhớ nhầm không? Là 4 người, 2 người lớn, 2 trẻ em. Một trai một gái. Em trai 4 đến 5 tuổi, chị gái 6-7 tuổi. Chị Mai phủ nhận không phải. Là một gia đình 5 người, 2 người lớn, 3 đứa trẻ. Chị gái có một em trai và một em gái. Em trai 4 đến 5 tuổi, em gái mới hơn 1 tuổi. Vẫn đang đi xe tập đi. Khi rửa mặt vào ban đêm, cô bé bên kia cửa gửi tin nhắn cho tôi. Chị ơi, tôi sợ, bố tôi bắt tôi thức dậy vào nửa đêm để ăn bí ngô. Tôi cười hỏi bạn không thích ăn bí ngô. Không phải là bố lén bỏ thuốc rồi. Hắn cắt đầu mẹ và em trai. Cho vào nồi nấu. Nói là đang cắt bí ngô. Nấu bí ngô cho tôi ăn. Tôi đột nhiên nổi lên một nỗi sợ hãi lớn. Mồ hôi lạnh rơi xuống trán. Trong dạ dày càng co giật. Khô liên tục. Bên kia chị Mai cũng nghĩ ra điều gì mời bạn. Ăn súp bí ngô, thật không? Không có gì lạ khi gần đây bạn không nghe thấy. Đứa trẻ trên lầu khóc. Chết. Đừng làm tôi sợ nữa. Trong nhà tôi chỉ có tôi và một đứa trẻ. Tôi thực sự sợ. Chị gái. Không nói nữa, càng nói càng đáng sợ. Đừng lôi tôi vào chuyện này. Tôi đã báo cảnh sát. Không biết có kịp không? Mỗi người đều có mạng. Dù sao thì tôi cũng không giúp được bạn. Cũng không giúp được cô bé đó. Tôi sợ chỉ có mình tôi và một đứa con. Ai quan tâm ai? Hình ảnh tuyệt vời như vậy, thật sự muốn đi xe đến hiện trường xem. Vậy tôi đã mua một chiếc T-Sealer trên một chiếc xe đã qua sử dụng. Chỉ mất 99.000. Hạt dưa có hàng chục ngàn chiếc Mercedes với các cấu hình khác nhau. Lựa chọn nhiều hơn cửa hàng ngoại tuyến. Mỗi đơn hạt dưa đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể gửi đến cửa thành phố mở cửa 3 ngày. Nếu có xe cũ cũng có thể đặt hạt dưa bán giá cao. Mua bán xe cũ. Hạt dưa đáng tin cậy hơn. Nhóm Hắc Dương đang thúc giục tôi sao không nói gì nữa. Do gì khí ga không vội sao? Tôi vội vàng trả lời anh ấy. Không dò gì là tôi hỏi nhầm rồi. Giờ ổn rồi, vậy tôi đến để xác nhận nhé. Đừng có vấn đề gì. Tôi ngạc nhiên khi nghe vậy, đang cố ngăn hắn lại. Cô bé gửi tin nhắn cho tôi rồi chị ơi. Hình như bố tôi không còn ở nhà nữa. Ông ấy vừa gửi xong tin nhắn, tôi nghe tiếng mở cửa ở hành lang. Nhấc vào tay nắm cửa để xoay. Sau đó kim loại trên cửa mở ra. Một tiếng bước chân buồn tẻ vang lên. Dừng lại trước cửa nhà tôi. Bố tôi thực sự mất tích. Ngay lúc này, tiếng gõ cửa vang lên. Tôi ngạc nhiên, mắt mèo bên ngoài hành lang tối đen như mực. Không thấy gì cả. Có người cố tình chặn mắt mèo của tôi. Nhưng tôi vẫn có thể cảm thấy có ai đó ngoài cửa. Bởi vì đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang sáng lên. Sau đó là một tiếng va chạm. Âm thanh của mật khẩu được đánh thức. Nút khóa mật khẩu tương ứng. Mở khóa thất bại. Người dùng bất hợp pháp. Mật khẩu bị nhấn tổng cộng 11 lần. Mật khẩu thông thường là 6 chữ số hoặc 8 chữ số. Tôi cố tình đặt mật khẩu thành 11 chữ số. Hơn nữa thường xuyên đổi một lần. Ngay cả khi ai đó thường có những kỷ niệm mới, cũng không thể nhớ chính xác như vậy.
Và khi tôi về nhà tối nay, tôi vừa thay mật khẩu mới. Vậy, mật khẩu mà người ngoài cửa nhập vẫn không đúng. Nỗi sợ hãi của những người sống sót làm cho cả người tôi căng thẳng lên. Cách cửa có thể bị kẹt khoảng 2 phút. Có tiếng gõ cửa. Tôi không dám phát ra tiếng. Ngoài cửa có tiếng động. Là tôi. Sau đó giày keo bị xé ra gai một tiếng. Mắt mèo nhìn ra. Lần này cuối cùng cũng có thể nhìn thấy. Dưới đèn hành lang là Phong Ca đứng ngoài cửa. Trong tay hắn cầm một đám cách nhiệt màu đen nhàu nát. Nói chuyện với anh Phong. Tôi nhanh chóng gọi một tiếng Phong Ca. Không biết ai đã dán mắt mèo cho bạn bằng thứ này. Tôi xé cho bạn rồi. Tôi hỏi anh ta có thấy ai ở cửa nhà tôi không? Không, tôi vừa thấy bạn trốn bước trong nhóm. Nghĩ rằng bạn có thể có việc gì đó không tiện nói trong nhóm. Có chuyện gì vậy? Âm thanh trong điện thoại. Tôi nhìn xuống. Cô bé bên kia lại gửi tin nhắn. Bố vẫn chưa về. Cuối cùng nói thêm một câu nữa. Muốn mua hạt dưa xe thì đáng tin cậy hơn. Người ở nhà là có thể chọn. Trái tim tôi đập thình thịch. Lập tức nói với anh Phong rằng người hàng xóm bên kia cửa bị điên. Giết vợ và con trai hắn. Hắn đang trốn trong hành lang. Quay về phòng đi. Tôi nói xong nhưng bên ngoài không có bất kỳ phản hồi nào. Tôi đột nhiên cảm thấy rất khác thường. Đèn trên hành lang cũng tối. Tôi lại nhìn ra từ mắt mèo. Đen như mực. Mắt mèo lại bị bịt lại rồi. Phong Ca, tôi thăm dò kêu một tiếng. Không ai trả lời. Sau đó tay nắm cửa di chuyển một chút. Lại là một tiếng gõ mật khẩu vang lên. Vẫn là 11 chữ số. Mở khóa không thành công. Người dùng bất hợp pháp chờ bên ngoài động tĩnh dừng lại. Tôi dán trên cửa. Không có âm thanh bên ngoài. Nhìn ra từ mắt mèo. Lần này không phải là màu đen mà là một màu đỏ. Tin tức của anh Phong trong điện thoại cũng được truyền đến. Mẹ kiếp, có một tên điên ở hành lang mặc áo mưa. Đuổi theo tôi với một con dao, trong mắt đều là máu. Màu đỏ đáng sợ, tôi sẽ trốn ngay bây giờ. Mắt đỏ hoe, tôi chợt nhận ra. Màu đỏ tôi vừa nhìn thấy từ mắt mèo là cái gì? Đó là đôi mắt đỏ nằm trên mắt mèo nhìn vào. Hình ảnh tuyệt vời như vậy, thật muốn lái xe đến hiện trường xem sao. Vậy tôi đã mua một chiếc Tesla trên một chiếc xe đã qua chỉ mất 99.000. Hạt dưa có hàng chục ngàn chiếc Mercedes với các cấu hình khác nhau. Lựa chọn nhiều hơn cửa hàng ngoại tuyến. Mỗi đơn hạt dưa đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể gửi đến cửa thành phố mở cửa 3 ngày. Nếu có xe cũ, cũng có thể đặt hạt dưa bán đầu giá cao. Mua bán xe cũ, hạt dưa đáng tin cậy hơn. Tôi sẽ cảnh báo bạn ngay lập tức. Bình tĩnh đi, anh ta đang ở ngoài hành lang. Tôi biết, tôi không hiểu. Tôi bình tĩnh lại. Chú Ngư trong nhóm đột nhiên nói chuyện riêng với tôi. Còn lại bao nhiêu người? Anh ta là nhân viên của tòa nhà, cũng là chủ nhân tầng dưới của tôi. Tuần trước, phòng tôi bị rò rỉ nước làm ngập trần nhà của anh ấy. Tôi đã xin lỗi trực tiếp anh ấy. Hơn nữa hắn cũng không truy cứu. Bình thường có gặp mấy lần. Không thích nói chuyện với tính cách của người khác lắm. Nghiệp vụ của bạn có thể lên xem không? Người bên kia lại bị bệnh. Bệnh gì? Bệnh tâm thần. Nghiệp vụ của bạn mở giấy chứng nhận để anh ta quay lại. Các bạn không biết sao? Bây giờ anh ấy đã hết thuốc rồi. Giết vợ và con. Con gái nhỏ của anh ấy gửi tin nhắn cho tôi. Chú Ngư im lặng một lúc. Cuối cùng gửi tin nhắn cho tôi. Bên kia cửa không có bệnh tâm thần. Anh ấy là một nhân viên văn phòng bình thường. Tôi ngạc nhiên và nhanh chóng phản ứng. Cho chú Ngư xem ảnh chụp màn hình chị Mai gửi cho tôi. Chú Dư lại nói với tôi có một bệnh nhân tâm thần phân liệt trong tòa nhà. Chú Dư không trả lời tôi. Lúc này chị Mai lại gửi tin nhắn cho tôi. Suýt làm bạn sợ chết khiếp. Tôi tự hỏi có chuyện gì vậy? Chỉ sợ hãi. Không phải bạn nói người đối diện giết vợ con hắn sao? Nấu bí ngô hay gì đó. Vừa rồi vợ anh ta xuống tìm tôi. Nói cô bé không muốn ngủ vào ban đêm và giận cô ta. Kết quả một người không nhìn thấy lấy điện thoại di động gửi tin nhắn bừa bãi để dọa người. Đã chỉ trích cô gái nhỏ rồi. Cô ấy yêu cầu tôi giúp làm rõ. Tôi làm thật đấy. Vợ anh ấy ngồi trong phòng khách của tôi một lúc. Vừa lên, trong nhóm cũng xuất hiện một tin nhắn. Cố gắng nở nụ cười phóng đại. Khóe miệng kéo đến sau tai. Gửi đi. Hàng xóm. Thật xin lỗi. Con gái tôi vừa nghịch điện thoại. Đã nói một số điều đáng sợ. Nếu gây rắc rối cho mọi người, xin mọi người tha thứ. Thật sự xin lỗi. Tôi đã phê bình nó rồi. Không bao giờ nữa. Hắc Dương lúc này cũng trách. Đã bảo em đừng chiều chuộng nó như vậy. Bây giờ ổn chưa? Lần sau sẽ không nữa. Tôi cau mày hỏi chị Mai. Bạn thật sự thấy vợ anh ta vừa đi lên và đi xuống với anh ta. Anh ấy đã hứa trực tiếp với tôi rằng chắc chắn sẽ ổn thôi. Yên tâm đi. Cuối cùng nói thêm một câu nữa. Muốn mua hạt dưa xe thì đáng tin cậy hơn. Ở nhà là có thể chọn. Tôi có tâm trạng nghi ngờ. Gửi tin nhắn cho cô bé. Bố bạn đâu? Bên kia nhanh chóng trả lời. Bố vẫn chưa về. Mẹ bạn nói bạn đang nói dối. Tôi không có. Tôi không bao giờ nói dối. Bây giờ tôi đang trốn trong tủ. Đầu của mẹ và em trai bị bố cắt. Cho vào nồi nấu. Bố muốn nấu ba của bí ngô. Hắn không tìm thấy. Ra ngoài tìm bí ngô rồi.
Rồi cô bé gửi một video. Trong video cô ấy rất cẩn thận đi vào bếp. Trong nhà vẫn còn tối đen như mực. Trên bếp ga trong bếp có ngọn lửa màu xanh lá cây. Theo trong nhà màu xanh lá cây thảm hại. 3 cái thịt hầm đã biến mất rồi. Bên trong đang bốc hơi. Cô bé đứng lên và lấy thìa ra. Khuấy một cái ướt trong miếng thịt hầm đầu tiên. Đầu bọc tóc. Miệng lớn. Đun sôi. Sau đó là miếng thịt hầm thứ hai. Đây là mẹ. Đây là em trai. Video kết thúc, tôi lại trốn. Bố vẫn chưa về. Tay chân tôi cứng ngắc. Lúc đó không biết nên miêu tả thế nào. Tình hình hiện tại, trong đầu đã sớm thành một mớ hỗn độn rồi. Không thể tìm thấy bất kỳ manh mối nào. Cảnh sát chắc sắp đến rồi. Trước đây ra cảnh sát đều rất nhanh. Điện thoại của tôi vẫn được nhận tin từ cô bé. Nấu xoàn bí ngô. Chị Mai, tin nhắn lại được gửi đến. Không sao đâu, ngủ sớm đi. Đừng nói chuyện với cô ấy nữa. Cô bé đó cũng rất lo lắng. Tôi đột nhiên không dám trả lời tin nhắn của cô ấy nữa. Chú Ngư đã biến mất một thời gian rồi. Lại đột nhiên hỏi tôi đối diện cửa còn lại mấy người. Bạn đi qua xem một chút. Tôi kinh dị. Cho tôi biết tên tâm thần trong tòa nhà là ai. Vừa rồi anh ta nói cửa đối diện không phải là tâm thần phân liệt. Trong tòa nhà thực sự có một bệnh nhân phân loại tâm thần. Tôi hỏi anh ta, hắn lại không nói thẳng. Bây giờ tôi lại hỏi anh ta, hắn vẫn không nói. Bên kia hiển thị đăng nhập. Nhưng chậm trễ không có tin nhắn nào được gửi đến. Sao lại bị kẹt? Hóa ra là không có tiền điện thoại. Đầu tháng nên tính phí điện thoại. Tôi đang ở trung tâm nạp tiền của Dwinmall. Vừa nhận được phiếu điện thoại 4 tệ. Thật sự quá thơm. Nạp tiền vào tài khoản nhanh. Thuận tiện đến tặng phúc lợi cho mọi người rồi. Trung tâm mua sắm điểm siêu đơn giản vào trung tâm nạp tiền. Hoặc bấm trực tiếp vào khu vực bình luận. Nhận phiếu giảm giá tài nguyên cao nhất. Lúc này trong nhóm lại có người gửi tin nhắn. Là Đào Tử trên lầu. Vừa tốt nghiệp đại học. Thực tập gần đây. Mới chuyển đến không lâu. Bình thường thích gửi một số túi biểu cảm thú vị trong nhóm. Đào Tử tò mò dưới lầu nấu gì đây? Thơm quá. Nói chuyện trong nhóm rất thơm. Bạn xuống gõ cửa hỏi xem. Anh ta đang giục Đào Tử đến nhà Hắc Dương xem. Ha ha, cái này không tốt lắm phải không? Có phải hơi quá tham lam không? Không sao đâu, tất cả đều là Hắc Dương không lặn nữa. Hắn không hài lòng ra lệnh cho chú Ngư câm miệng lại. Ha ha, tôi đùa đấy. Nhưng thật sự rất thơm. Không biết bạn làm bằng gì? Bạn đang nấu súp phải không? Bạn nói nhiều quá, làm phiền đến chết, tôi đau đầu quá. Không nói nên lời sao? Tôi đâu có nói gì về bạn, chỉ cần nói rằng bạn nấu ăn ngon. Bạn nấu ăn vào ban đêm vẫn còn hợp lý. Tôi còn giảm cân. Bạn nấu rất ngon, bạn đã bao giờ nghĩ về tôi chưa? Tôi đâu có nói lỗi của bạn. Bạn vội vàng đề nghị gì? Bạn nói ít đi 2 câu. Đã nói có thể làm gì? Chỉ nói những điều ích kỷ thôi. Nấu ăn vào ban đêm mà không quan tâm đến cảm xúc của hàng xóm. Nói thử xem. Tôi không quan tâm, các bạn cứ thử xem. Sợ bạn chắc. Tôi sẽ lên đó và giết bạn ngay bây giờ. Cắt lưới đi. Chặt đầu bạn đi. Đào Tử lập tức không dám nói chuyện nữa. Mà là ở trong nhóm, chú Ngư của nghiệp vụ. Chú Ngư cũng không nói gì. Tôi có thể thấy Đào Tử đang hoảng sợ. Bởi vì anh ta lại kết nối với Tắc mấy lần rồi. Chú Ngư, nhìn anh ấy xem, đừng phớt lờ tôi. Tôi sợ nếu anh ta lên đây thì sao? Chú Ngư vẫn chưa về. Hắc Dương hung dữ nói. Lão Tử đã lên mạng rồi. Chờ đã, tôi sẽ chặt đầu bạn. Đào Tử hoàn toàn hoảng loạn, hắn thấy trong nhóm không có ai nói chuyện với hắn. Lập tức kéo một nhóm nhỏ. Trong nhóm có tôi, chị Mai. Còn có chú Ngư. Đào Tử bối rối, các bạn đã thấy tin tức trong nhóm rồi phải không? Hắn sẽ đến và giết tôi. Hắn có phải là kẻ bạo lực không? Nói một lời đi. Phong ca nói hắn. Không phải là hành lang, gã điên mặc áo mưa. Vừa rồi tôi suýt bị chém chết ở hành lang. Vừa rồi người đó đã lang thang trên hành lang. Vậy tôi có thể nghe thấy tiếng động. Đào Tử tức giận chắc là bên ngoài anh ta có một kẻ điên. Sao bạn không nói sớm? Tôi không xem được. Bạn nói ít đi. Chưa đủ tệ sao? Đào Tử lập tức nhận nhầm. Xin lỗi. Xin lỗi, tôi sợ quá. Có ai đó đi cùng tôi không? Tôi ở nhà một mình. Tôi không biết phải làm gì nếu anh ta thực sự tìm thấy. Chú Phong. Chị Mai thẳng thắn là tôi không đi. Tôi sợ chết. Phong ca, bạn cũng đừng đi. Hình ảnh tuyệt vời như vậy. Thật sự muốn đi xe đến hiện trường xem. Vậy tôi đã mua một chiếc T-Sealer trên một chiếc xe đã qua sử dụng. Chỉ tốn 99.000 thôi. Hạt dưa có hàng chục ngàn chiếc Mercedes đến bên BMW. T-Sealer có nhiều lựa chọn hơn các cửa hàng ngoại tuyến. Mỗi đơn hạt dưa đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Còn có thể gửi đến cửa thành phố mở cửa ban ngày. Nếu có xe cũ cũng có thể đặt hạt dưa bán giá cao. Mua bán xe cũ. Hạt dưa đáng tin cậy hơn. Vậy thì bạn phải cứu tôi. Không thể nhìn tôi chết. Phong ca bên kia không nhịn được. Lát nữa tôi sẽ lên xem giúp bạn. Nếu như hắn thật sự đi lên, tôi sẽ tìm cách chế ngự hắn. Chị Mai mắng bạn nghĩ cách nào? Bạn có thể cầm được bao nhiêu nhát dao? Thể hiện cảm giác công lý đó cho ai xem. Không muốn chết đâu.
Phong ca im lặng. Chị Mai nói không có gì xảy ra nữa. Người ta đều xuống xin lỗi tôi. Bạn tốt nhất là phải xin lỗi trong nhóm. Cái gì nhiều lời như vậy? Tại sao bạn lại kích thích anh ta? Đó là bệnh nhân tâm thần phân liệt. Nói chém thì chém. Tưởng tôi đùa hả? Mọi chuyện ổn chứ? Vừa rồi đại đoán nói. Bên kia giết vợ và em trai của cô bé. Kinh khủng quá. Tôi do dự. Bạn có muốn gửi video cô bé gửi cho tôi không? Chuyển tiếp đến nhóm. Nhưng tôi luôn cảm thấy có điều gì đó không ổn trong nhóm. Đặc biệt là chị Mai. Hắn nói nhìn thấy trên lầu. Vợ đưa em trai xuống và xin lỗi cô ấy. Cô bé đó gửi cho tôi. Đầu của ai đang nấu trong nồi hầm. Người duy nhất tôi có thể tin tưởng là Phong ca. Vì vậy, tôi đã chuyển tiếp video cho anh ấy. Phong ca, xem trước đi. Đừng quan tâm nhóm nói gì. Xem xong rồi nói sau. Được, chị Mai trong nhóm nhỏ đột nhiên hỏi một câu đúng rồi. Các bạn còn nhớ nhà trên lầu có bao nhiêu người không? Đại đoán nói là 4 người. Tôi nhớ là 5 người. Đào Tử ngạc nhiên đến chị ơi, chị đang nói gì vậy? Nhà người đó có 3 người. Một người cha, một người mẹ, một cô bé. Một nhà 4 người, là bố mẹ và 2 con trai, không con gái. Các bạn nghiêm túc chứ? Bên kia cửa không phải là bố mẹ nuôi 3 đứa con sao? Chị gái và một em trai và một em gái. 5 người. 2 em trai và một em gái. 6 người lần này đúng rồi. Đào Tử đổi giọng, đó là lúc nãy tôi nói sai. Nhưng những gì bạn nói cũng không đúng. Dưới lầu là một ông bố đơn thân với một cô con gái, không có mẹ và em trai. Tức giận. Mệt mỏi. Chú Ngư, chú nói chú làm việc ở khu tài sản, có mẫu đăng ký hộ gia đình, đã lâu rồi không xuất hiện. Chú Ngư nói một câu. Là một người cha, một người mẹ. 5 đứa trẻ, một chị gái và 2 em trai và 2 em gái. Cuối cùng nói thêm một câu muốn mua xe, hạt dưa đáng tin cậy hơn, mua ở nhà là có thể chọn. Tôi chỉ cảm thấy ngứa ran trong đầu. Đào Tử sợ hãi. Đừng bàn chuyện này vô dụng nữa. Dưới lầu, hắn đi lên, hãy đến cứu tôi. Hắn đang ở cửa nhà tôi nghe thấy tiếng khóa mật khẩu. Cửa trống trộm, đó là bạn không mở, anh ta có thể làm gì? Chắc là anh ta không biết mật khẩu. Tôi chợt nghĩ ra cái gì, nói không trong nhóm ngay lập tức. Hắn biết mật mã, nếu đối diện cửa, đó chính là lời ngoài cửa nhà tôi. Vậy hắn biết mật mã. Hắn có thể nghe ra số mã, chi tiết giữa các vụ án, khác biệt nhỏ thời gian 1 phút 1 giây trôi qua. Đào Tử cuối cùng cũng có phản hồi muộn rồi. Này, chị Mai trong nhóm vẫn đang hỏi muộn là gì? Đừng nói một nửa, làm gì vậy? Đồng thời tôi thấy chú Ngư trực tiếp rời nhóm. Nếu là Phong ca cũng rời nhóm. Tin nhắn của Phong ca gửi đến đây, đừng nói chuyện trong nhóm. Tôi hiểu ý anh ta. Tương tự rời nhóm. Chị Mai gửi tin nhắn đến đây, chuyện gì đang xảy ra vậy? Sao các bạn rời hết nhóm? Tôi vẫn đang gõ để trả lời. Tin nhắn của anh Phong đã được gửi đến rồi. Chị Mai bất kể nói gì, đừng để ý đến cô ta. Hình ảnh tuyệt vời như vậy, thật muốn lái xe đến hiện trường xem sao. Vậy tôi đã mua một chiếc T-Sealer trên một chiếc xe đã qua, chỉ tốn 99.000 thôi. Hạt dưa có hàng chục ngàn chiếc Mercedes đến bên T-Sealer có nhiều lựa chọn hơn các cửa hàng ngoại tuyến. Mỗi đơn hạt dưa đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức, còn có thể gửi đến cửa thành phố mở cửa 3 ngày. Nếu có xe cũ cũng có thể đặt hạt dưa bán giá cao. Mua bán xe cũ, hạt dưa đáng tin cậy hơn. Vừa gửi đi. Chú Ngư im lặng một lúc cũng gửi tin nhắn. Lịch sử trò chuyện của chúng tôi vẫn còn ở. Tôi hỏi anh ta ai là kẻ tâm thần trong tòa nhà. Lần này hắn trả lời tôi, bệnh nhân tâm thần trong tòa nhà là chị Mai. Cô ta bị tâm thần phân liệt. Thường xuyên nói chuyện với không khí, nói chuyện với chính mình, bị tâm thần phân liệt. Điều đó có nghĩa là vợ con trên lầu đến xin lỗi. Là hắn nghĩ. Một hình ảnh lóe lên trong đầu tôi, trong phòng khách sáng sủa. Cô ấy cười và ra hiệu, miệng mở ra nói chuyện. Và ghế sofa đối diện với cô ta trống rỗng. Có lẽ cô ấy vẫn còn ở với người mẹ trẻ đó, nói chuyện cười. Hẹn gặp lại lần sau. Phong ca cũng nhắc nhở tôi chị Mai có bệnh. Lúc trước hắn nói cô gái nhỏ ở tầng trên. Đầu độc nhà hắn, ném cô gái nhỏ đó từ trên lầu xuống. Sau đó, bố của cô bé, chính là bạn, người đàn ông cầm dao đến cửa, suýt nữa thì giết hắn. Hắn không dám. Nhưng mấy ngày sau hắn đã giết cô gái dưới lầu. Chúng tôi cũng vậy. Hắn là một bệnh nhân tâm thần nghiêm trọng, bị giam hơn 30 ngày, nhưng thời gian khởi phát lại được trả lại rồi. Nói là giám sát khu dân cư. Tôi ngạc nhiên, không phải cô ta nói cô ta sống với trẻ con sao? Phong ca nói, hắn không có con một mình. Và tôi nghi ngờ cô ta chưa bao giờ uống thuốc, bởi vì cô ta phát điên khi nói chuyện trong nhóm. Làm sao bạn biết được? Tất nhiên tôi có thể thấy. Nhà đối diện rõ ràng là bố mẹ, 3 cô con gái. Chị Mai không nói có chỗ nào, rõ ràng là cô ta bị tâm thần phân liệt. Bạn nói có phải không? Tay chân tôi lạnh. Bởi vì vừa rồi, Phong ca nói trong nhóm, bên kia là bố mẹ với 2 con trai, không con gái. Bây giờ anh ta nói rằng đã mang theo 3 cô con gái. Và tôi chắc là họ nói không đúng.
Bên kia là bố mẹ với 2 đứa con. Chị gái và em trai. Đao Tử gửi tin nhắn cho tôi, sau này tôi không dám nói xấu nữa. Cùng một lúc, cô bé cũng gửi tin nhắn cho tôi, bố đã về. Bố tôi mang về một quả bí ngô rất lớn. Cả 3 quả bí ngô đều được đưa lên. Chị ơi, chị có đến ăn với chúng tôi không? Lúc này có một tiếng động. Lại là âm thanh của mật khẩu. Mở khóa thất bại, người dùng bất hợp pháp. Cuối cùng nói thêm một câu nữa, muốn mua hạt dưa xe thì đáng tin cậy hơn. Ở nhà là có thể chọn. Xuất hiện. Gió đột nhiên ngừng lại. Một cảm giác bị theo dõi bỗng nhiên xuất hiện. Bên ngoài mắt mèo đen, đó là một con mắt to. Nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi sợ hãi lùi lại 2 bước. Mắt vẫn còn đó. Đồng tử từ từ chuyển động. Cứ nhìn tôi như vậy, tôi trốn vào góc chết của mắt mèo. Trong lòng sinh ra tâm trả thù, tôi lấy thuốc nơ vít ra khỏi bếp. Sau đó bật ga để làm nóng thuốc nơ vít cho đến khi nó chuyển sang màu đỏ. Sau đó tôi dựa vào tường và đi đến cửa. Đâm thuốc nơ vít vào từ mắt mèo. Thuốc nơ vít đâm chính xác vào mắt. Khói trắng bốc lên. Nhưng ngoài cửa vẫn không có động tĩnh gì. Chết chóc kinh khủng. Tôi sẽ rút thuốc nơ vít ra. Trên đó đều là máu tươi và bộ não màu vàng trắng. Gió ngoài hành lang lại thổi vào. Cô bé gửi tin nhắn, chị ơi, có gạc không? Bố bị thương. Tin nhắn điện thoại di động liên tục. Chị Mai nói cảnh sát đang đến. Tôi hỏi cô ta cảnh sát tìm bạn làm gì. Hắn hỏi tôi 2 câu. Câu hỏi đầu tiên là gì? Hỏi tôi có bao nhiêu người ở nhà. Tại sao lại hỏi cái này? Tôi không biết. Tôi đã nói với anh ta. Trong nhà tôi có 4 người. Tôi và 3 đứa con. Chị Mai đã nói với tôi trước đây. Trong nhà chỉ có cô ta và một đứa con. Anh Phong nói với tôi rằng chị Mai tâm thần phân liệt. Hắn chỉ sống một mình, không có con. Tôi hỏi câu hỏi thứ 2. Cảnh sát hỏi là ai báo cảnh sát. Cảnh sát hỏi bạn đúng không? Hắn hỏi tôi có báo cảnh sát không? Tôi cũng không biết tại sao. Hỏi tôi là bạn gọi. Anh ấy không quay lại với bạn sao? Bạn đã nói với anh ta là tầng 6 chưa? Câu trả lời chắc chắn của tôi, địa chỉ tôi nói khi tôi gọi cảnh sát. Rất rõ, chị Mai sợ hãi. Không thể là cảnh sát giả. 2 người đến cùng nhau và mang theo máy ghi âm thực thi pháp luật, hay là nghiệp vụ đi cùng lên. Lúc này, về cơ bản tôi xác định là chị Mai bị tâm thần phân liệt. Lại nghĩ nữa, cảnh sát đi ra, tôi theo hắn hỏi, bạn không nói với cảnh sát là tôi đã gọi à? Không có gì. Chị Mai nghi ngờ, là tin nhắn nghiệp vụ gửi riêng cho tôi. Để tôi đừng nói, tôi nhíu mày, có tiếng gõ cửa ngoài cửa. Mắt mèo ở ngay trước mặt tôi, nhưng dù sao tôi cũng không dám nhìn ra ngoài nữa. Tôi sợ lại nhắm một con mắt nữa. Bên ngoài có tiếng động lạ, là bạn báo cảnh sát sao? Bạn là người đầu tiên phát hiện ra. Hắn đâu rồi? Tôi lấy hết can đảm nhìn thẳng vào mắt mèo. Nếu là cảnh sát đã đến. Không phải chị Mai nghĩ ra đâu. 2 cảnh sát đứng ngoài cửa, đeo máy ghi âm trên ngực. Phía sau cảnh sát là 2 nghiệp vụ. Người quản lý bất động sản bí mật ra hiệu im lặng cho tôi. Bảo tôi đừng nói chuyện. Cảnh sát đứng ngoài cửa. Tôi không biết phải tin ai, nhưng sớm thôi. Ngoài cửa vang lên âm thanh bị đánh thức bởi mật khẩu. Cảnh sát bắt đầu nhập mật khẩu bên ngoài cửa. Tít tít tít. Mở khóa thất bại, người dùng bất hợp pháp. Tiếng cảnh sát lại vang lên, là bạn báo cảnh sát sao? Hắn ở đâu? Khi tôi hoảng loạn, cửa đột nhiên mở ra. Hắc Dương ôm đầu một bé gái, đứng ở cửa. Gần như ngay lập tức, hắn chạy lên lầu. 2 cảnh sát lập tức đuổi theo. Chờ cho đến khi tiếng động bên ngoài hành lang dừng lại, nghiệp vụ gõ cửa. Mở cửa đi. Thế là tôi không nói gì. Nghiệp vụ cũng không nói gì. Sau đó nghiệp vụ lấy chìa khóa ra. Âm thanh của chuyển động. Cửa mở rồi, người quản lý đứng ngoài cửa. Tôi sợ hắn sẽ giết tôi, nhưng anh ấy chỉ vội vàng bảo tôi đến phòng nghiệp vụ với anh ấy. Hơn nữa phòng nghiệp vụ ở ngay dưới lầu tôi. Có một số nhân viên nghiệp vụ đứng trong phòng. Chú Ngư ngồi đối diện với tôi, nằm trên mặt đất đã chết. Chúng tôi không thể bảo vệ anh ấy, cho nên hắn chết rồi. Nhìn tôi. Chú Ngư bình tĩnh, đến đây không có gì. Rất nhiều người đã chết đêm nay. Cái quái gì thế này? Tất cả những người sống trong tòa nhà này đều là những kẻ tâm thần sao? Chú cười lạnh, trong tòa nhà này chỉ có một kẻ tâm thần. Tôi cười với anh ta, có muốn nói tôi không? Chú lắc đầu. Bạn trả lời tôi một vài câu hỏi trước. Có bao nhiêu người bên kia cửa? Tôi im lặng, tôi đã chắc chắn. Nhưng bây giờ tôi bắt đầu nghi ngờ. Vậy để tôi hỏi bạn một câu nữa. Tại sao từ đầu đến cuối, tòa nhà này của chúng ta chỉ có tầng 5, tầng 6, tầng 7 có người? Nghĩ đi. Tòa nhà này của chúng ta có mấy tầng? Có, tôi thốt ra. Nhưng đóng băng, sao tôi không có chút ấn tượng nào? Không phải là ấn tượng, hay là khái niệm. Toàn bộ tòa nhà không có một chút khái niệm. Trong ký ức, tôi chưa bao giờ nhìn thấy cái lỗ này.
Loại tường nào? Loại kính nào? Mẫu nào? Kiểu dáng gì? Khái niệm của tòa nhà này, tôi hoàn toàn trống rỗng. Bạn sống ở tầng 6, trên lầu dưới lầu đều có người. Còn tầng 1, có ai không? Tầng 2 đâu? Tầng 3 đâu? Ngoại trừ 5 tầng 6. Người ở tầng 7, bạn có thấy ai khác không? Bạn có làm việc không? Bạn đi làm à? Ngoại trừ ký ức về tòa nhà này, bạn còn có ký ức gì? Khu phố như thế nào? Tôi không thể nói được. Một câu hỏi đơn giản như vậy, tôi không thể trả lời bất kỳ ai trong số họ. Chú Ngư cười một tiếng, trong khu chúng ta có bồn hoa, ngay cạnh tòa nhà đầu tiên có cổng vào. Trong vườn có một cây cam, dâu tây ở trên, chuối. Cộng đồng có tổng cộng 7 tòa nhà. Trong tòa nhà đầu tiên trang trí hổ, tòa nhà thứ hai là con ếch lớn. Tòa nhà thứ ba được xây bằng đá phiến trang trí công phu. Bên trong có một con bạch tuộc lớn. Tòa nhà thứ tư là một tòa nhà nhỏ 4 tầng thời kỳ dân quốc. Tôi chưa vào trong, nhưng bên trong thường sáng lên vào ban đêm. Tòa nhà thứ 5 là một trường mẫu giáo, bên trong đều là ghế biết động. Tòa nhà thứ 6 cũng là tòa nhà bên cạnh chúng tôi, cháy 1 tháng trước. Lửa rất lớn, bây giờ vẫn chưa cháy hết. Chú Ngư vừa nói xong, trong phòng khách có thêm một vệt tro đen. Lửa ngoài cửa sổ. Trong nháy mắt, tôi cảm thấy như mình đang ở trong lò lửa. Không khí cháy xém đều đang vặn vẹo. Khói làm tôi ho. Nước mắt chảy ra. Tôi phàn nàn là có. Tại sao nó bị cháy hơn 1 tháng rồi mà vẫn chưa dừng lại? Chú ho 2 tiếng. 2 giây sau trời mưa. Sau 2 giây, hu hu, hu hu, một tiếng sấm kèm theo những giọt mưa lớn rơi xuống. Ngọn lửa nhanh chóng bị dập tắt. Tôi mừng vì cơn mưa này đến đúng lúc. Chú Ngư cau mày, bạn vẫn chưa nhận ra vấn đề. Vấn đề gì? Tôi không hiểu, bạn là ngây thơ à? Không, ngây thơ đã bị giết bằng bạo lực rồi. Bạn là người tốt. Quả nhiên bạn không xứng tới gặp tôi. Nhân cách tốt và nhân cách ngây thơ là ngu nhất. Hắn quay đầu nhìn người quản lý. Người quản lý nghiệp vụ có chìa khóa. Chú Ngư tiếp tục nói, bên ngoài khu phố trông như thế nào? Ngay đối diện cửa có nhà hàng lầu không? Trước cửa có một cái nồi đồng kiểu cũ. Bên trong có hơn 40 chỗ ngồi, mỗi ngày đều có rất nhiều người đi ăn lẩu. Bên trái là siêu thị, bên trong bán cá heo màu xanh lá cây, bên phải là nhà tù, tất cả đều là kiến. Phía trên nhà tù là một bệnh viện, có một con khỉ đột trong bệnh viện. Bệnh nhân là một con hươu cao cổ bị đau đầu, với một con hà mã làm xét nghiệm sinh. Tôi gật đầu. Tôi nhớ ra rồi, nghe này, ngay khi tôi mở miệng, tôi nhận ra là không đúng, nhưng ký ức trong đầu lại rất rõ ràng. Tôi đã đến bệnh viện đó 2 lần. Bác sĩ khỉ đột, lấy thuốc cho tôi, rốt cuộc là chỗ nào không đúng, tại sao sự bất thường này đến từ đâu? Chú không nói chuyện, chỉ lặng lẽ nhìn tôi. Khóe miệng đều là ý lạnh lùng mỉa mai. Lúc này người quản lý bất động sản trả lời điện thoại, sau đó nói với chú rằng bạo lực đã bị giết. Tôi gục đầu xuống bàn. Máu chảy xuống trán. Chết tiệt, tôi đã tìm ra rồi. Tôi biết rồi. Chú Ngư có chút ngoài ý muốn. Tôi nhìn chằm chằm vào anh ta. Tôi là bạn. Tôi là Hắc Dương. Bạn là tôi. Là người mẹ trẻ. Chúng ta bị kẹt trong tòa nhà này. Quá chậm, suy nghĩ của bạn quá chậm. Đến bây giờ mới hiểu ra, đồ ngốc.